Top 10 địa danh kỳ bí, những ngôi làng độc lạ nhất Trung Quốc khiến thế giới ngỡ ngàng. Bạn có tin rằng trên thế giới vẫn tồn tại những ngôi làng kỳ lạ đến mức tưởng như bước ra từ truyền thuyết, nơi con người sống treo leo trên vách đá dựng đứng, ẩn mình trong lòng núi sâu thẳm, lênh đênh giữa đại dương hay chạm tay vào biển mây bồng bềnh. Ở đó, mỗi cộng đồng là một câu chuyện sống động về sự thích nghi phi thường, niềm tin văn hóa bền bỉ và khát vọng tồn tại giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Trong hành trình hôm nay, hãy cùng Cõi Lạ TV khám phá top 10 ngôi làng độc lạ nhất Trung Quốc, nơi thiên nhiên, văn hóa và ý chí con người hòa quyện tạo nên những kỳ quan sống động, khiến bất kỳ ai cũng phải ngỡ ngàng ngay từ ánh nhìn đầu tiên. Làng trên vách đá, cuộc sống bền bỉ nơi treo leo. Ngôi làng của người dân tộc Di nằm trên đỉnh vách núi cao với hơn 500 cư dân sinh sống qua nhiều thế hệ. Địa hình hiểm trở khiến việc kết nối với thế giới bên ngoài trở thành thử thách lớn và kéo dài. Một con đường dài khoảng 3 km được đục trực tiếp vào vách đá giúp việc đi lại thuận tiện hơn, bên cạnh hệ thống cáp treo hỗ trợ vận chuyển hàng hóa và nhu yếu phẩm thiết yếu. Theo truyền thuyết địa phương lâu đời, tổ tiên của họ đã tìm đến nơi đây để tránh xung đột và dần hình thành cộng đồng ổn định, bền vững. Dù điều kiện địa lý khắc nghiệt và biệt lập, người dân vẫn duy trì đời sống văn hóa phong phú, gắn bó chặt chẽ với truyền thống tổ tiên. Sinh kế chính của dân làng là trồng trọt và chăn nuôi trên các thửa ruộng nhỏ ven núi. Họ canh tác ngũ cốc, rau củ, cây ăn quả và nuôi gia súc, gia cầm để tự cung tự cấp quanh năm. Sự kiên trì lao động trong môi trường khó khăn thể hiện sức sống mạnh mẽ và tình yêu sâu sắc đối với quê hương treo leo này. Nhà cửa được xây dựng bằng đá và gỗ ngay trên sườn núi dốc đứng, thiết kế vững chắc để chống chịu gió lớn và thời tiết khắc nghiệt. Nhìn từ xa, những ngôi nhà như treo mình lơ lửng trên vách đá, tạo nên cảnh tượng vừa độc đáo, vừa ngoạn mục và đầy ấn tượng thị giác. Các lễ hội truyền thống, điệu múa dân gian và tiếng hát vang vọng quanh lửa trại vẫn được gìn giữ, phản ánh bản sắc văn hóa đặc trưng của cộng đồng. Làng trên mây, nơi chạm tay vào biển mây. Ngôi làng này thường xuyên chìm trong mây và sương mù dày đặc, tạo nên khung cảnh mộng mơ như chốn bồng lai tiên cảnh. Khoảng 1/3 thời gian trong năm, biển mây xuất hiện bao phủ núi rừng trùng điệp, cũng là lý do nơi đây được gọi bằng cái tên đầy thi vị làng trên mây. Nằm ở độ cao lớn, cộng đồng dân cư sống tách biệt khỏi nhịp sống đô thị ồn ào và hối hả, cuộc sống diễn ra chậm rãi, bình yên và gần gũi mật thiết với thiên nhiên hoang sơ. Đứng từ làng nhìn xuống, bạn có thể chiêm ngưỡng núi non trùng điệp và biển mây bồng bềnh, mang lại cảm giác thư thái và an yên hiếm có. Ngôi làng nhỏ với khoảng hơn 80 hộ gia đình và dân số chưa đến 160 người sinh sống lâu dài. Việc vận chuyển nhu yếu phẩm chủ yếu dựa vào sức người, tạo nên nhịp sống cần cù, tiết kiệm và gắn bó cộng đồng. Người dân tận dụng tài nguyên địa phương như tre, trà và nông sản để duy trì sinh hoạt và trao đổi hàng hóa. Nhà cửa được xây dựa lưng vào núi theo kiến trúc truyền thống, mở rộng theo từng bậc thang phù hợp địa hình dốc. Do không gian hạn chế, người dân sáng tạo dựng khung gỗ trước nhà để phơi nông sản, thể hiện sự thích nghi linh hoạt và thông minh với điều kiện tự nhiên. Ở rìa làng có một điểm cao lý tưởng để ngắm toàn cảnh rừng núi và biển tre xanh ngát trải dài bất tận. Vào mùa đông, tuyết phủ trắng tạo nên khung cảnh yên bình, còn những dải thực phẩm treo trước hiên nhà cho thấy nét sinh hoạt đặc trưng của vùng núi cao. Làng trên đá, cuộc sống giữa lưng chừng trời. Ngôi làng này tọa lạc ngay trên đỉnh một khối đá khổng lồ giữa núi rừng bạt ngàn, bao quanh là những đỉnh núi dốc đứng và các vách đá sâu hun hút tạo nên khung cảnh địa lý vừa ngoạn mục vừa đầy ấn tượng mạnh mẽ. Những con đường trong làng uốn lượn quanh sườn núi với nhiều đoạn dốc cao và lối mòn gồ ghề, mang lại trải nghiệm thử thách đáng nhớ cho bất kỳ ai lần đầu đặt chân đến. Khi leo lên các điểm cao, bạn có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh thiên nhiên rộng lớn, cảm nhận rõ sự hùng vĩ và uy nghi bất tận của núi non trùng điệp. Địa hình xung quanh thay đổi đa dạng với nhiều vách đá dựng đứng và thung lũng sâu thẳm, tạo nên một hệ sinh thái phong phú và cảnh sắc biến chuyển rõ rệt, sống động theo 4 mùa trong năm. Ngôi làng lưu giữ di sản lịch sử và văn hóa lâu đời, phản ánh lối sống nông thôn truyền thống cùng những phong tục dân gian đặc sắc được truyền qua nhiều thế hệ. Kiến trúc nơi đây vẫn giữ nét cổ kính với nhà gỗ và tường đá vững chãi, thể hiện phong cách nguyên bản và bền bỉ của những nếp nhà xưa theo thời gian. Môi trường tự nhiên quanh làng rất trong lành với suối nước trong vắt, đồi núi xanh rì và bầu không khí mát mẻ dễ chịu quanh năm. Dạo bước trên những con đường làng nhỏ hẹp, bạn có thể cảm nhận sự yên bình sâu lắng, thư thái nhẹ nhàng và vẻ đẹp giản dị mộc mạc của cuộc sống nơi đây.
Làng trên đá là sự kết hợp hài hòa giữa cảnh quan thiên nhiên tráng lệ và di sản văn hóa phong phú lâu đời. Nếu có cơ hội đến đây, bạn nghĩ mình sẽ thích nghi nhanh với cuộc sống trên độ cao treo leo như thế nào? Làng hang động, cuộc sống trong lòng núi. Ẩn mình sâu trong vùng núi hiểm trở, cộng đồng này sinh sống trong các hang đá tự nhiên từ nhiều thế hệ trước, tạo nên một không gian cư trú độc đáo hiếm thấy. Tổ tiên của họ đã chọn nơi đây làm chốn định cư lâu dài, tận dụng cấu trúc hang để tạo nên không gian sống đặc biệt nhưng vẫn gần gũi hài hòa với môi trường tự nhiên xung quanh. Nhà cửa chủ yếu là cấu trúc gỗ đơn giản, được dựng bằng các vách ngăn và cột trụ chắc chắn, kết hợp khéo léo với địa hình hang đá tự nhiên. Dù sống giữa núi sâu heo hút, cuộc sống tại đây không hề tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Nhờ sự phát triển của hạ tầng, điện và hệ thống liên lạc hiện đại đã được đưa vào phục vụ sinh hoạt hàng ngày một cách ổn định. Trẻ em trong làng vẫn duy trì việc học tại trường dưới chân núi xa xôi, quãng đường đi lại dài và nhiều thử thách hiểm trở, nhưng giáo dục vẫn được xem là ưu tiên quan trọng đối với mỗi gia đình nơi đây. Điều này thể hiện tinh thần vượt khó bền bỉ và mong muốn hướng đến tương lai tốt đẹp, tươi sáng hơn. Người dân vẫn giữ các nghề truyền thống như kéo sợi, dệt vải thủ công, chăn nuôi gia súc và trồng trọt trên các thửa ruộng nhỏ. Mỗi tuần, họ di chuyển đến khu chợ gần nhất để trao đổi nhu yếu phẩm cần thiết, duy trì nhịp sống ổn định và gắn kết cộng đồng bền chặt. Xung quanh là rừng cây xanh rậm rạp, suối mát và thác nước tự nhiên róc rách, tạo nên môi trường trong lành và cảnh quan tươi đẹp yên ả. Khi đến đây, bạn có thể cảm nhận rõ nhịp sống chậm rãi, sự bình yên sâu sắc và mối liên kết bền chặt giữa con người với thiên nhiên hoang sơ. Làng trên biển, cuộc sống lênh đênh mà vững chãi. Ngôi làng này được hình thành từ những chiếc thuyền và bè gỗ liên kết chặt chẽ với nhau, tạo thành một cộng đồng nổi ổn định trên mặt biển xanh bao la. Đây là cảnh tượng độc đáo mà nhiều người lần đầu nhìn thấy đều cảm thấy bất ngờ, thích thú và vô cùng tò mò. Chu vi các ngôi nhà được cố định bằng hệ thống ván gỗ và lưới nối liền nhau, tạo thành một cấu trúc vững chắc như một thành phố nổi giữa đại dương. Nhìn từ trên cao, khoảng cách giữa các bè cá tạo thành những lối đi ngay ngắn, cho phép thuyền bè di chuyển thuận tiện và an toàn trong mọi điều kiện thời tiết. Các bè nổi phục vụ hai mục đích thiết yếu, vừa là nơi sinh sống hàng ngày, vừa là khu vực nuôi trồng thủy sản quy mô gia đình. Những khung gỗ được ghép đan chéo, nối các lồng bè thành mạng lưới rộng lớn, trên đó dựng những ngôi nhà nhỏ tạo nên không gian sống đặc trưng đậm nét của văn hóa làng chài ven biển. Đánh bắt và nuôi trồng hải sản là nguồn sinh kế chính và lâu dài của người dân nơi đây. Ngư dân thường thức dậy từ rất sớm để ra khơi, kết hợp kinh nghiệm lâu năm với phương pháp hiện đại nhằm nâng cao hiệu quả lao động và bảo vệ nguồn lợi biển. Sự chăm chỉ và bền bỉ của họ phản ánh tinh thần gắn bó sâu sắc với biển cả bao la. Ngôi làng nổi tiếng với môi trường tự nhiên trong lành, bao quanh bởi biển xanh, hàng dừa rì rào và bầu trời rộng mở không giới hạn. Khung cảnh thanh bình mang lại cảm giác tách biệt khỏi nhịp sống đô thị ồn ào và giúp du khách cảm nhận rõ vẻ đẹp của cuộc sống giản dị, yên ả. Làng kế hoạch hóa gia đình, quy tắc giữ gìn sự cân bằng. Ngôi làng này nổi tiếng với một quy tắc dân cư đặc biệt khiến nhiều người tò mò và muốn tìm hiểu. Trong suốt gần nửa thế kỷ, dân số chỉ tăng rất chậm, tạo nên hình ảnh một cộng đồng ổn định, trật tự và ít biến động đáng kể. Chính sự khác biệt hiếm thấy này đã khiến nơi đây trở thành điểm đến được nhiều người quan tâm dưới góc nhìn văn hóa, xã hội và nhân khẩu học. Nguyên nhân của hiện tượng này gắn liền với các phong tục lâu đời được gìn giữ nghiêm ngặt, người dân tuân thủ quy tắc kết hôn trong cộng đồng và tổ chức hôn lễ giản dị, góp phần duy trì quy mô dân số phù hợp với điều kiện sinh hoạt địa phương. Những quy ước này được truyền lại qua nhiều thế hệ như một cách gìn giữ sự cân bằng tài nguyên, môi trường và đời sống bền vững. Theo câu chuyện dân gian được lưu truyền, một bậc tiền nhân đã đề xuất các quy định nhằm đảm bảo nguồn lương thực ổn định và sự phát triển lâu dài cho dân làng. Từ đó, cộng đồng đồng thuận duy trì những quy tắc riêng biệt, xem đây là nền tảng vững chắc cho sự phát triển bền vững qua thời gian. Một điểm đáng chú ý là tinh thần công bằng trong phân chia tài sản và quyền lợi, con trai và con gái đều được thừa kế như nhau, thể hiện tư duy tiến bộ về bình đẳng giới trong cộng đồng nhỏ bé này. Điều này góp phần củng cố sự đoàn kết, giảm xung đột và tạo nên môi trường sống hài hòa, ổn định. Bạn nghĩ rằng những quy tắc cộng đồng như vậy có thể giúp duy trì sự ổn định lâu dài trong xã hội hiện đại đầy biến động ngày nay không? Làng thác nước, cuộc sống bên dòng chảy hùng vĩ. Đây là một ngôi làng cổ được xây dựng ngay cạnh một thác nước tuyệt đẹp và hùng tráng giữa núi rừng. Điểm đặc biệt của nơi này là vị trí sát bên dòng thác cao khoảng 30 mét, nơi làn nước đổ xuống tạo thành màn sương mỏng và những tia nước lấp lánh dưới ánh nắng, mang lại khung cảnh vừa hùng vĩ vừa nên thơ. Người dân nơi đây mỗi ngày đều được chiêm ngưỡng vẻ đẹp ấy,
cảm nhận rõ sức mạnh và nhịp điệu bất tận của thiên nhiên. Thác nước mang hai sắc thái rõ rệt theo mùa trong năm. Vào mùa xuân, dòng nước chảy êm đềm, tạo nên khung cảnh yên bình như một bức tranh thủy mặc cổ điển. Đến mùa hè, dòng thác trở nên mạnh mẽ hơn, âm thanh vang vọng khắp núi rừng, tạo nên sự tương phản thú vị với không gian tĩnh lặng của ngôi làng nhỏ bên cạnh. Những con hẻm quanh co dẫn vào làng khiến du khách có cảm giác như bước vào một thế giới của đá cổ xưa. Nhà cửa chủ yếu được xây bằng vật liệu tại chỗ với mái đá và tường đá dày, phản ánh kiến trúc truyền thống bền vững trước thời gian. Những công trình mới xen lẫn giữa nhà cổ tạo nên diện mạo vừa xưa vừa nay, cho thấy sự chuyển mình linh hoạt của cộng đồng theo thời gian. Làng hình tròn, biểu tượng của sự hài hòa. Ngôi làng này có bố cục hình bán nguyệt đặc trưng, được bao quanh bởi một dòng suối nhỏ gần như khép kín giữa vòng tay trùng điệp của núi non. Từ ngọn đồi đối diện, bạn có thể quan sát toàn cảnh ngôi làng nằm gọn gàng trên sườn núi, tạo nên hình ảnh cân đối, hài hòa và gắn kết mật thiết với thiên nhiên xung quanh. Dòng suối uốn quanh làng được nối với các lối đi bằng những cây cầu gỗ nhỏ xinh, giúp việc di chuyển trở nên thuận tiện và an toàn hơn. Toàn bộ khu dân cư dựa lưng vào núi vững chãi, tạo thành một không gian sống khép kín mà người dân địa phương thường trìu mến gọi là làng lòng chảo. Hình tròn của làng được xem là biểu tượng của sự trọn vẹn, cân bằng và hài hòa trong đời sống cộng đồng. Bố cục này không chỉ mang ý nghĩa thẩm mỹ mà còn giúp cư dân dễ dàng giao tiếp, tăng cường sự gắn kết cộng đồng và tạo cảm giác an toàn, thân thuộc. Ngay trung tâm làng là một cây cổ thụ tán rộng sum xuê, được xem như chứng nhân lịch sử qua nhiều thế hệ cư dân sinh sống nơi đây. Người dân thường tụ họp, nghỉ ngơi và gửi gắm những mong ước tốt đẹp dưới bóng cây mát lành. Du khách khi đến đây cũng bị thu hút bởi vẻ đẹp thanh bình, cổ kính và không gian tĩnh lặng hiếm có. Dạo bước trên con đường đá xanh rêu phong, chạm tay vào những bức tường cũ kỹ nhuốm màu thời gian, bạn sẽ có cảm giác như đang chạm vào dòng chảy bất tận của lịch sử. Giữa nhịp sống hiện đại hối hả, nơi đây vẫn giữ được vẻ nguyên vẹn của một cộng đồng truyền thống lâu đời. Bạn có tin rằng cách bố trí không gian sống cũng có thể ảnh hưởng sâu sắc đến sự gắn kết giữa con người với nhau trong một cộng đồng nhỏ bé không? Làng nhân thần cộng cư, nơi văn hóa và thiên nhiên giao hòa. Ngôi làng này nằm giữa núi non hùng vĩ và những thửa ruộng bậc thang trải dài bất tận, tạo nên khung cảnh vừa trù phú, màu mỡ vừa yên bình, thanh tĩnh. Các khu dân cư được kết nối trật tự, phản ánh sự quy hoạch hài hòa và bền vững giữa con người với môi trường sống tự nhiên. Nhiều cộng đồng dân tộc cùng sinh sống tại đây, duy trì phương thức sản xuất truyền thống lâu đời và lối sống giản dị, gần gũi thiên nhiên. Đây là điểm đến lý tưởng cho những ai muốn rời xa nhịp sống đô thị ồn ào để tìm lại sự tĩnh lặng, cân bằng và an yên trong tâm hồn. Người dân vẫn giữ các phương thức canh tác cổ truyền, chăn nuôi gia súc và sinh hoạt gắn bó mật thiết với thiên nhiên. Du khách có thể trải nghiệm cuộc sống nông thôn chân thực, giao lưu với người dân thân thiện và tìm hiểu những phong tục đặc sắc được lưu truyền qua nhiều thế hệ. Khu vực này sở hữu hệ sinh thái phong phú với rừng núi xanh thẳm, suối nguồn trong vắt và thác nước hùng vĩ đổ xuống từ vách đá cao. Đây là điểm đến hấp dẫn cho những người yêu thiên nhiên, đam mê nhiếp ảnh phong cảnh và thích khám phá văn hóa bản địa độc đáo. Ngoài cảnh quan thiên nhiên, ngôi làng còn lưu giữ nhiều giá trị văn hóa truyền thống quý báu. Du khách có thể thưởng thức nghệ thuật biểu diễn dân gian đặc sắc, ẩm thực địa phương phong phú và tìm hiểu tín ngưỡng tâm linh của các cộng đồng cùng sinh sống tại đây. Làng Bộ Lạc Nguyên Thủy, dấu ấn văn hóa lâu đời. Ngay từ cổng làng, hai cây cổ thụ lớn sừng sững hiện ra tạo cảm giác trang nghiêm, cổ kính và đầy linh thiêng. Người dân xem đây là biểu tượng bảo vệ sự bình an và thịnh vượng của cộng đồng, gắn liền mật thiết với lịch sử hình thành lâu đời của ngôi làng. Dọc hai bên đường là những cột gỗ treo biểu tượng văn hóa truyền thống, thể hiện niềm tin tâm linh và mong ước về cuộc sống ấm no, đủ đầy. Những chi tiết này không chỉ mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc mà còn phản ánh bản sắc riêng biệt và độc đáo của cộng đồng cư dân nơi đây. Nhà cửa trong làng chủ yếu là kiến trúc gỗ mái tranh giản dị nhưng bền vững, phù hợp với điều kiện tự nhiên khắc nghiệt của vùng núi. Một công trình sinh hoạt chung đóng vai trò trung tâm cộng đồng, nơi diễn ra các cuộc họp quan trọng, nghi lễ truyền thống và những sự kiện văn hóa đặc sắc. Cuộc sống nơi đây vẫn mang đậm nét đặc trưng của nền kinh tế tự cung tự cấp cổ truyền. Người dân trồng trọt, chăn nuôi gia súc và dệt vải bằng những công cụ thủ công truyền thống, duy trì kỹ năng nghề qua nhiều thế hệ nối tiếp nhau. Phụ nữ giữ vai trò quan trọng trong đời sống cộng đồng, vừa tham gia sản xuất vừa gìn giữ nghề dệt lâu đời của dân tộc. Những biểu tượng văn hóa trong làng thể hiện sự tôn vinh vai trò của người phụ nữ, đề cao giá trị gia đình và sự gắn kết cộng đồng bền chặt. Nếu may mắn ghé thăm vào dịp lễ hội mùa vụ truyền thống, bạn sẽ được chứng kiến không khí trang trọng nhưng ấm áp tình làng nghĩa xóm.
Mọi người cùng tụ họp, thực hiện nghi thức cổ xưa và chia sẻ thành quả lao động, tạo nên một nét đẹp văn hóa giàu ý nghĩa nhân văn. Bạn nghĩ việc gìn giữ những giá trị truyền thống quý báu như thế này có còn quan trọng trong xã hội hiện đại đang thay đổi nhanh chóng ngày nay không? Nếu bạn thấy những ngôi làng độc đáo này thật sự khiến bạn mở mang tầm mắt và thay đổi cách nhìn về cuộc sống trên thế giới, đừng quên nhấn like để ủng hộ, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá kỳ thú tiếp theo và chia sẻ video đến bạn bè để cùng nhau trải nghiệm thêm nhiều điều kỳ diệu nhé.